Xin chào. Xin chào mọi người. Hôm nay mukbang của chúng ta chính là tôm hổ đen. Không biết là bên Việt Nam có con tôm này không, nhưng mà tên tiếng Anh của nó là Black Tiger Shell. Black Tiger Shrimp. Thì bây giờ anh Ba Đông đang lột vỏ nó. Wow, mình sẽ quay cận cảnh cho mọi người coi tôm nó bự cỡ nào nha. Bự hơn cái mặt chồng mình nữa. Con tôm này dài khoảng 30 cm. Cái khay màu trắng này là bự lắm đó. Mà nó nằm muốn gần hết cái khay luôn, mọi người thấy không? Bữa nay hai chồng mình sẽ nướng bơ với phô mai, chiên bơ rồi gãi phô mai lên trên. Bữa nay anh Ba Đông ra tay làm tôm nha. Ông nói con tôm bự quá nhìn thấy gớm. Trời ơi, con này nó phải ghẻ đâu trời. Không có mà ăn đó chứ mà gớm. Một con như vậy là 20 đô đó mọi người. Wow, mọi người coi cái ruột của nó nè. Đen thùi lùi luôn mà rất là nhiều luôn nha. Trong mình con tôm á. Ghê thiệt. Ok. Chồng mình nó không muốn ói luôn rồi đó. Hồi nãy ông nó không muốn ói luôn. 고생했습니다. 자, 이게 추고. Dạ, 4 con tôm đã biến hình xong. Bây giờ mình bỏ tôm vô mình chiên nha. Xong rồi ngồi cái mình mới gãi phô mai lên. Wow, cái mùi bơ nó bốc lên thơm phừng phức luôn. Đó, bây giờ mình trở bề con tôm lại ha. Một bên nó đã bị quéo rồi đó. Đỏ ao lên kìa. Chưa gì chân mà được biết chảy ròng ròng mà nó thơm cái mùi dễ sợ thiệt chứ. Bây giờ mình chẻ con tôm ra làm hai, thành nó ra đó. Rồi mình gãi bơ lộn phô mai lên mới được. Tại vì nó nằm cong cong thì không có gãi lên được, phải xòe nó ra đó. Vợ đang nằm phơi thây như khô cá đuối vậy đó. Đó. Nhìn ông chồng mình chế biến mấy tôm. 징그러. Gì vậy anh Bảy? Lộn gì anh Ba? Mà đó bò heo? 징그럽다고. 새우 이만하면 되는데 너무 커가지고 징그러워. 자이언트 새우. 자이언트 뭐야? 자이언트 몰라? 엄청 크다고. 자이언트. 자이언트. Ông nói con tôm. 자이언트. 자이언트. Ông nói con tôm giant trên thừa. 그냥 영어로 자이언트라고 알아듣는다 사람들이. Mọi người nghe coi tiếng Anh giant là cái gì nha. Hình như là con tôm khổng lồ hay là sao, hay là cái gì không biết nữa. Hình như là ông nói một nhân vật hoạt hình nào hay là một nhân vật trong phim bộ gì đó. 와, 이거 이런다고? 그래서 Ồ, đãi bơ lên. Ồ, mấy con tôm giống như là nó đang được tẩy trần vậy ha. Ồ, ơi phô mai bắt đầu chảy ra mà ông chồng mình úp lại vậy rồi sao được.
Ông lật xuống rồi ông lật ngược trở lên nữa, rồi ông vét phô mai để lên trên, cuối cùng nó cũng chín được con tôm, cũng may. Ồ, xong, chín rồi đó.짠! Trải qua bao công sức khó nhọc của anh Ba Đông thì chúng ta cũng mới được một cái dĩa tôm nóng hổi và thơm phức mùi bơ. Nếm gì 좋아. Smell. Smell. 따라해봐. mè. Vô số a닌데 có phải bò đâu mà kêu me trời, người ta smell, người ta tây như vậy mà. Ăn đi anh Ba, mời mọi người ăn. À quên, để trước khi ăn môi tay vô. Ông Ba, 드세요. 고생했어요. ăn nhiều đi anh vất vả rồi. Bữa nay Hà Jun nó đang ngồi sau lưng của mình. Wow. 먹어봐. Chồng mình nói nó khá là nặng. Mình sẽ ăn con này nha. 야 이거 어떻게 먹냐고. À, mọi người ăn chung với mình nha. Wow. 뭐지? Bữa này, trời ơi không biết ăn khúc nào đây nữa. Ăn cái đầu trước đi. 뭐 먹어? 먹어. Ừm. Cái đầu ăn được tới đây thôi, tại vì nó cứng ngắc à. 신경 썼냐? Cái này là tương ớt người ta bán á, ta cho kèm mình luôn. À. Wow. Cái vị của nó như thế nào nhỉ? Khi mà mình cắn một miếng á, cảm giác như là nguyên một họng thịt trong miệng mình vậy đó mọi người. Giống như là mình ăn một lượt mà 10 con tôm vậy đó, như vậy. Nhưng mà nó không có được tươi cho lắm, tại vì nó đã đông đá rồi, không có được cái vị tôm tươi. 살아있는 것이 더 맛있네. Đúng rồi. 살아서 잡아먹는 게 더 맛있다. Đúng rồi. Anh Ba Đông nói là nếu như mà con này còn sống nha, ăn sẽ rất là ngon. Nhưng mà không biết là nó xuất xứ từ đâu, quên coi rồi. Nhưng mà nó đã đông đá trước khi tới nhà mình, cho nên là nó không được tươi cho lắm, cái vị mực tươi. Nhưng mà cái thịt nó rất là wow. Nó giống như là cái con gì á. mè. Wow. 음식 먹을래? 닭볶아. 음식. Anh Ba Đông đi lấy nước ngọt. Wow. Còn có ông Ly cúng cười à. Mình uống trước. Ngồi ơi. Cái này mà có chai bia nữa là nhức nách mét chưa? 어제 죽고 떨어지던. Ngày qua Việt Nam, ối lộn, ngày qua Hàn Quốc đá thua cái nước gì đó mọi người, cái nước gì? Qatar. 카타르도 안 쳤다. Thua rồi, không ngờ. Ủa? 베트남이랑 한국이랑 떨어졌네. 또 호주도 떨어졌어. Chồng mình nói Việt Nam, Hàn Quốc cái loại nước Úc bị rớt lại rồi. Ủa mà nhưng mà mình nghĩ là Hàn Quốc tưởng đá hay lắm chứ sao mà ngày qua đá kỵ ta? Sao mà có Son Heung-min rồi ngôi sao quốc tế luôn mà đá thua Qatar. Trời, Qatar dữ ha mọi người ha. Mình thấy trong cái phần lịch sử thi đấu nó có để là đá ăn cái đục nước Bắc Hàn Triều Tiên 6 trái 6-0, ghê thiệt. Qatar quá mạnh.
됐어. Ngày hôm qua nằm trong phòng ngủ mà nghe chồng mình ở ngoài gì mà 이게 vỗ đùi. Hưng không muốn vỗ đùi, bẹp bẹp bẹp, tạt cái lưỡi, hít hà. Lúc mới chân á tao nói rồi Hàn Quốc thôi chắc rồi, nghe cái giọng điệu vậy là biết rồi. Sáng ra ba chồng mình nói với chồng mình á, tại mày coi đá banh mà mày uống bia không tỉnh táo coi, bởi vì Hàn Quốc cái đá thua đó. Cái biện luận của ba chồng mình rất là Hà Dương Tranh à? 멍 때리고 있어. Hà Dương Năm ngủ cho nó ngồi em gu trời. Mới nhờ anh Ba Đông làm giùm chén muối ớt chanh nè. Thì muối ớt này á là có bột ngọt sẵn trong muối rồi, muối gia vị á, cho nên là bỏ thêm miếng chanh với miếng ớt nhưng mà không có bỏ đường. Vậy bữa hổm nghe bà con nói là cái chén muối ớt của chị Tiên nhìn không có ngon, mà bữa nay không có thời gian để làm, phải đâm này kia nọ lu bu quá, cho nên là cắt ớt rồi nặng vô ăn đại luôn. Để lần sau mình sẽ làm một chén muối ớt thiệt là ngon nha. Cái nào của mình muối ớt tiêu rồi. Tông cô, nè cô tông cô đó. 이게 왜다니까? Nó 먹어. Đúng là người Việt Nam là phải ăn với muối ớt chanh nó mới ngon được chứ. Ba cái tương ớt này nó lãng làm sao đâu á, nó không phải tương ớt của Việt Nam mình. Dơm sao ảnh với cái tin nhờ. Không phải dê đâu mà me quậy ba. 따라해봐. 네. Wow. Mà mọi người miếng nè. À. Wow. Ông trời đất ơi, ông nặng cái mà nguyên cái hộp còn trong cái chén luôn là mới ghê chứ. Chấm với mướp chanh thì mới thấy nó ngon nè. Ông bà, không có đắt luôn. Mới đây nồi. 왜 나왔어? 짜. Ảnh cha, có mặn gì đâu mà không mặn, bỏ có xíu muối à. 오래 못 산다. Ông nói mình ăn mặn quá không sống dai được đâu, không có sống lâu được. Cha, bạn. 배불러. À. Nè, cục muối với đâu cục đường với nữa nè. 이거다. Wow. Ăn mấy con tôm no luôn. Steady. 어? Steady. 그게 뭐냐? 맛있다고. 따라해봐. 나는 따라. 자, 나는 Ngon rồi. 염소입니다. À, oppa yum show gì á?
따라해봐. 나는 nãy ở tí bà bớt à. Mình nói cho ổng mình mới ngu á. ổng dụ mình nói theo ổng là 이거 바다야. 보니까 바다네. 바다 새우가. 원래 바다에 보면은 이 껌딱지가 이게 달라붙거든. 이게 바다 새우 맞네. 그 민물새우가 이래. 민물새우는 여기 바다에 가면 이런 게 안 달라붙거든. 이런 게 바다에서 바다 새우 맞네. 나는 민물 바다 새우인 줄 알았다. cái đường tôm này nó dính cái cọng cái cục này nè mọi người, giống như là cái con gì ngoài biển á mà dính vô cái đuôi á. Chồng mình nói là con tôm biển. Mới đầu tưởng tôm nó ngọt, trời ơi ăn có mấy con, trời ơi ăn nó cảm giác nó ngán mọi người, nó ngán thịt nó trào dâng lên tới mặt mà nó không được ngọt cho lắm, mà nó không được mềm nữa, tại vì nó đông đá mà. Túm lại là ăn con tôm này một lần cho biết, nhưng thật ra không có ngon bằng tôm nhỏ đó. Tôm nhỏ mà còn sống ngoài chợ ngoài tiệm cửa hàng đó. Nhưng mà dạo này mùa đông nó cũng không được mập nữa, mùa hè đó tôm nó mới mập mà nó ú nó bự ngon. Nhớ được rồi, mùa hè mọi người thấy không, ăn tôm nướng muối đó, con nào nó chà bá nhảy đách lột nhảy đanh đách nghe đã dễ sợ không. Tôm này bự đắt tiền mà ông ngon. Nói vậy một mình nướng. 내 태어날 때부터 이거 처음 먹는다. Tôi có đây. Chồng mình nói là từ lúc sinh ra tới giờ ổng mới ăn con tôm mà lần đầu tiên luôn. Và thật sự là mình cũng vậy, và người Hàn cũng vậy. Như tôm này là dạo này nó mới nổi tiếng thôi, chứ lúc trước là hình như là không có. Hôm nay là đã ăn xong rồi. Cảm ơn mọi người đã xem video. Và nếu như thấy thích thì nhấn like, comment và đăng ký, nhấn chuông luôn. Tạm biệt mọi người, cảm ơn mọi người. 다음에 봐요. Chồng mình nói hẹn gặp lại mọi người.